Hello anh em nhé. Hôm nay mình sẽ chuẩn bị đi giao một con máy hàn tích cho khách. Anh em đang chuẩn bị ở đây và chuẩn bị mình sẽ thử máy cũng như là sẽ test máy trước khi giao cho à, chủ bác chủ nhá. Ok, bây giờ thì mình đang có một số cái máy ở đây và cái sản phẩm chính thì mình đã đặt ở bên dưới đây rồi. Đó. Ngoài cái sản phẩm máy hàn tích thì bên mình còn máy plasma rồi tất cả các cái sản phẩm về hàn điện, hàn que các kiểu. Thì đây là cái nhân vật chính ngày hôm nay nhá. Em nó được đấu tại cửa hàng rồi và mình sẽ thực hiện một vài cái thao tác, kiểu chút xíu nữa mình sẽ test một lần cuối trước khi xuất xưởng và có thực hiện theo một số cái yêu cầu của bác chủ nhá. Bác này thì cũng khá là kỹ tính nên là có một số cái yêu cầu đặc biệt. Không biết là có bác nào kỹ tính như các bác này không thì cùng theo dõi cùng với em nhé. Đây là con máy phát một con hàn inverter của hãng Hitachi, có dòng hàn là 300A. Đấy, đây là cái sản phẩm ở đây và chúng ta sẽ cùng tháo nó ra. Cái quạt mà các anh em nhìn thấy là ở trên cái máy hàn đó chính là cái quạt mới nhá. Quạt của máy thì vẫn sử dụng bình thường, tuy nhiên bác này hơi đặc biệt là chúng ta sẽ thay cái quạt đó luôn. Cái sản phẩm quạt thì nó chạy 24/24, nó chạy liên tục kể chúng ta không hàn đó, nên là nó sẽ hay bị kẹt hoặc là có thể là nó sẽ bị yếu. Thực tế thì cái con này thì không có bị yếu đâu. Nhưng mà bác ấy quá kỹ tính nên là em thì chiều khách thôi. Chính vì thế mà em sẽ thay cái quạt. Còn thông thường tất cả những con này thì về chạy thì nó chạy phà phà luôn rồi. Đây là nội thất ở bên trong cái máy. Đây, chúng ta thấy hai con tụ to chà bá luôn, hay là chà bá lửa luôn. Đấy, đây những con này là nó chạy ở DC mà. Thường dòng inverter nó sẽ chạy DC. Và tiếp tục mình sẽ mở cái bên này luôn. Con này mở thì cực dễ luôn, chỉ có vài con ốc thôi. Người ta mở người ta nhìn được bên trái, bên phải, trong dưới luôn. Mấy con IGBT của Nhật các bác nhé, diode nữa. Đấy. Thì nhìn sơ bộ của nó thì đúng là quá là mới luôn rồi. Nếu mà anh em nào mà sử dụng những cái máy này, chúng ta nên thường xuyên chúng ta bỏ ra chúng ta vệ sinh. Cách làm vệ sinh như nào thì nếu mà chúng ta không phải là thợ thì mình cũng hơi ngại trong cái việc chúng ta tháo ra, nhưng mà không sao, em sẽ hướng dẫn. Đây là cái bo mạch trung tâm nhé, bo mạch điều khiển đấy. Ở Nhật thì nó thế mà, nó phức tạp, cái bo mạch lúc nào để ở trên, nó ưu tiên. Đó. Thì máy đã được lắp đặt xong và cái quạt thì có khá đơn giản thôi, em gắn xong tí xíu xong bây giờ mình lại lắp lại. Có cái bó dây kia thì mình thanh lý từ bãi về thì không có dây hàn đâu các bác nhá. Cái dây kia là dây mới đấy. Chúng ta chuẩn bị một cái dây mới rồi. Chút xíu nữa mình sẽ lên mình test thử dây và mỏ nhá. Nhật thì nó dùng có cái tiêu chuẩn riêng của nó, và thông thường về Việt Nam những cái sản phẩm mà chúng ta thay thế thì nó không có ăn khớp lắm, nên có một số chi tiết chúng ta phải cải tạo nó để cho nó phù hợp ấy. Nha, đầu back cắt này chúng ta phải sử dụng những cái mà phổ thông nhất để chúng ta sử dụng, chứ còn mua hàng Nhật mà nay mai nó chẳng may nó để nó hư mấy cái mỏ cắt, chúng ta sẽ mỏ hàn ấy thì chúng ta kiếm nó cũng hơi bị vất vả. Chính vì thế mà bên em có thay dây rồi cũng sẽ thay một số cái mỏ nhá, một số cái nào mà nó không tương thích, nó có nhiều tiêu chuẩn lắm mà. Đấy, rồi đấu nối vô cũng rất là đơn giản thôi. Nếu mà các bác mà sử dụng nhiều ấy, thì lâu lâu chúng ta nên bỏ ra, chúng ta thổi bụi. Nếu mà không biết gì về gọi là hơi ngại trong cái việc xịt rửa thì chúng ta cứ mua cái máy thổi bụi hoặc cái máy xịt hơi ấy, chúng ta xịt sạch sẽ được. Có mấy cái quạt chúng ta chú ý là khi chúng ta xịt cái cánh quạt ấy, chúng ta giữ cánh lại cho em nhé. Cái con quạt ấy thì là nó là nó cũng khi mà cấp điện cho nó thì nó quay, còn khi chúng ta xịt vào nó thì nó phát ra điện. Nếu mà chúng ta xịt quay tít quá, nhiều khi nó văng cánh hoặc là nó sẽ hư hỏng một số cái thiết bị điện ở cái phần mạch điều khiển quạt. Không phải tất cả đâu, nhưng sẽ có vài con nó sẽ bị như thế, nên là chúng ta chú ý cái phần này. Chỉ có một thế thôi. Còn ốc ác cái này thì chắc chắn là ai cũng có thể mở ra và chúng ta sẽ thao tác được rồi. Nhưng mà chúng ta cũng chú ý này, khi mà bắn với con vít ấy là chúng ta dùng cái máy bắn vít trượt nhá, chúng ta đừng có lấy cái máy bắn xiết bù long mà cái loại to 300 niu hoặc 500 niu mà nó không có trượt, chúng ta vặn một cái là nó bay hết một con ốc 10 đi nhá. Cái này hết sức chú ý, là nhiều anh em là không có chú ý siết mạnh quá đứt con ốc. Là em như em ấy, là em thấy đứt con ốc như này là em rất là xót ruột nhá. Đấy, anh em chú ý cái chỗ này cho em, không thì chúng ta cứ dùng cái cà lê cho nó chắc ăn. Đấy, bên đây nhà xưởng mà bọn em thì làm những cái hàng này thì cũng đơn giản thôi, không có gì quá phức tạp. Rồi chúng ta sẽ chuẩn bị test hàn sau khi mà hoàn thiện ở đây. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào công kỹ thuật nhé, em bỏ qua mấy cái giai đoạn lằng nhằng. Đây là kỹ thuật hàn nghiệp dư, không phải chuyên nghiệp nhé. Bọn em là thợ sửa máy hàn, thợ bán máy hàn thôi, chứ thực tế là không được đào tạo hàn bài bản giống như là các bác thợ hàn. Nên là các bác mà xem mà có bác nào mà là thợ hàn chuyên nghiệp thì hãy
Cho em đánh cho em mấy điểm đây xem mà cái anh em Hàn này được mấy điểm nhá. Đây là Hàn Tích, nghiệp dư, và chúng ta thấy là cũng không đến đâu đúng không ạ? Nhìn thì nó không được mịn, không được đều, nhưng tuy nhiên thì nó vẫn có thể dùng được. Nhà mình thì chắc chắn là mình vẫn xài rồi, xây nhà hoặc làm cổng chúng ta hàn như này là ok. Vết hàn các bác nhá. Đấy, cái vết mà vừa tạo là chính là của nó luôn các bác nhá. Còn một số cái nữa thì là cái mua hàn thử máy trước rồi. Đấy, ngoài mấy con hàn Tích này ra thì em còn vài con XD350 rồi dây cấp rồi tất cả các phụ tùng gọi là hàng bãi của Nhật nhá. Máy cơ, máy Latma, hàn mic rồi hàn que đều có đầy đủ hết nhá. Các bác hoặc là anh chị em nào mà cần những con máy như này thì có thể liên hệ với bọn em và em sẽ tư vấn cho. Hoặc là quen biết ai mà có nhu cầu sử dụng máy hàn bãi của Nhật thì cứ liên hệ với em. Cái YouTube của em là Điện Máy Ngọc Quang đó. Ở đây thì trên đường đến xưởng này, sau ít phút test mà máy ok rồi thì mình sẽ đến chỗ xưởng này. Đây là một xưởng cơ khí và gọi là hệ là khủng khiếp á. Cái nhu cầu sử dụng máy ở đây thì rất là nhiều. Bác chủ ở đây thì bác ấy sử dụng gần như là 8 tiếng một ngày nha, hết ca luôn, chạy liên tục. Và anh em xuống hàng sau thì bây giờ thì đang đấu nối phần điện đầu vào cũng như là kết nối cả phần dây hàn. Đấy, máy thì chắc chắn con này sẽ để ở một chỗ rồi, chúng ta chỉ kéo dây thôi. Nó có thể là nó cũng có bánh xe để chúng ta di chuyển, thế nhưng mà cái dây điện nó rườm rà này nên là chúng ta sẽ tốt nhất là chúng ta dùng cái dây cái mỏ hàn đấy, cái dây hàn đấy chúng ta cho nó dài một tí. Còn cái dây AC ấy, cái dây điện đầu vào cho để cố định, tránh trường hợp người ta cứ kéo đi kéo lại điện ở cái xưởng sắt này nó hơi nguy hiểm tí. Rồi, đây là cái điện đầu vào nhá. Điện là điện 3 pha 220 và chúng ta có thể dùng điện một pha được. Các bác cứ gọi là đưa 220 vào đấy là nó chạy thôi. Đấu nối khá đơn giản. Và hầu hết tất cả các sản phẩm như này thì em đều được kết nối đấu nối sẵn. Nếu chúng ta tỉnh thì em sẽ gửi đi và em đấu những cái đầu dây sẵn về, chúng ta chỉ gắn vào cái phần điện thôi. Chúng ta có điện 3 pha 220 thì tốt, còn không chúng ta cứ cắm vào điện 220 cho nó chạy bình thường. Đây là phần đầu ra của nó. Hai cái dây hàn, dây khí và chúng ta sẽ có cái dây công tắc để chúng ta điều chỉnh công tắc cỏ. Đấy. Anh em trong nghề thì cái này quá quen thuộc rồi, không cần phải suy nghĩ, không cần phải nói nhiều về cái chi tiết này. Anh em chú ý nha, tất cả những cái máy của Nhật ấy thì nó đều được bắt bằng cái ốc và đầu cốt, những cái con tải lớn như này, nên chúng ta làm thì em nên là ép cái đầu cốt vào nhá. Em nhìn thấy cái là cái cốt được ép vô, chứ nhiều bác em thấy là hay dùng cái dây điện ấy, chúng ta ép vô nó lại xè rất dễ bị chạm chập đó. Rồi xong thì có chụp vào thôi. Đấy, nên là chúng ta vô tình hoặc là cái gì rơi rớt vô nó không sao. Những con này nó giống như những con máy lạnh của Nhật ấy. Mình sẽ thấy là nó sẽ có những cái vị trí là bảo vệ là những cái chỗ nguy hiểm với điện đóm, trẻ con hoặc là vô tình sắt thép rơi vô cái gì đấy, rồi thì chúng ta sẽ bọc lại. Nếu mà nó chẳng may nó bị bể mất cái kia thì chúng ta chế một cái nhé, bằng nắp sắt hoặc bằng nắp nhựa đều được. Vô tình anh em làm nhà có cái giống như này mà nó bị hư cái nắp chụp nhựa thì mình cũng sử dụng luôn. Đấy. Rồi bây giờ cái phần dây điện AC ấy, thì mình cũng bọc cho nó một cái lớp luôn. Đấy, nếu mà anh em nào mà làm thợ mà xem cái độ kỹ tính của cái bác chủ này thì biết rồi đấy. Đấy, chúng ta thấy là ngoài cái dây hàn ra thì đây cái dây AC á, mình cũng sẽ bọc qua cái lớp vải cái điện này. Cái này nó sẽ khác với chúng ta sử dụng những cái ống ruột gà. Ống ruột gà nó giòn đấy. Đây, chúng ta gập đi gập lại một thời gian thì có thể là sẽ gãy. Ở đây thì anh em dùng cái vải cách điện như này, giống như cái đầu ra của cái dây mỏ hàn đấy. Đấy, nó dẻo ấy, chúng ta di chuyển được. Và chúng ta chú ý một cái điều nữa là cái dây ở ngay chỗ vị trí máy hàn là chúng ta sẽ cố định lại nhé, để cho nó không bị xước, nó không bị kéo tuột một cái dây đó. Rồi người ta kết nối vô một chút xíu nữa thì mình sẽ test thử cái con này như nào. Đấy, đây là mình test thử thôi, tí bác chủ cho vị trí cố định này. Đấy, mình để vị trí này thôi chứ không ai để ở giữa như này. Các bạn nhìn thấy này thì không phải vậy đâu. Đây là dây khí nhá. Bây giờ chúng ta xong hết cái phần điện rồi, ta đi phần khí. Một số anh em hỏi là cái này thì dùng khí gì, một số anh em vẫn còn hỏi là đây là cái dùng máy này khí phải không đó. Thì chút xíu nữa thì mình sẽ đấu. Quên, em nhìn nhầm chứ. Đây là cái dây điện nhá. Cái dây điện là nguồn tải, chúng ta sẽ nối cái nguồn tải vô. Đây là cái phần mà chúng ta sẽ nối vào trong cái CB điện. Cái dây điện này chúng ta dùng tốt nhất chúng ta sẽ dùng cái dây tầm 4 chấm trở lên nhá. Và nên sử dụng cái dây 4 đến 5 chấm, loại dây mềm đầu vào. Mua dây đủ nhé các bác nhé. Anh em mà là mua dây cái loại mà dây dởm ấy, về thời gian ấy thì nó lại không có đủ tải, nó nóng dây ấy. Đấy. Đây là ống khí khí ăng công nhé. Mình hàn tích dùng khí ăng công.
Đấy, kết nối đầy đủ vô, nó sẽ có hết được cái đầu chuyển nhá. Một số cái mình mua cái đầu chuyển ở bên ngoài là cái đầu nó rất là to luôn. Đấy, cái loại này thì cái đầu này thì nó sẽ lắp vừa luôn cái van điều áp, nhưng một số cái thì cái đầu ấy nó sẽ không có nối vừa được. Đấy, chúng ta cất cái khí vô thôi. Nó có hai loại, chúng ta có thể dùng cái loại rắc. Đấy anh em ấy cuống quá, quay video nhìn cuống quá, đút trượt không à. Rồi mình sẽ đấu nối cái phần khí xong, và chú ý là chúng ta sẽ siết cổ dê vô, hoặc chúng ta dùng cái đầu nối cứng, đầu nối linh động. Cái hệ thống điện đây thì mình nhìn được quá tởm luôn. Thật ra hệ thống điện này anh nhìn khiếp hồn luôn. Thế chứ là bụi bặm này, ôi rồi nó chả có tủ chả có giếc gì. Tủ điện này thì nó hơi nguy hiểm tí. Tuy nhiên thì mình vẫn phải câu vào theo chủ thôi. Nếu mà bác mà yêu cầu là em sẽ cải tạo luôn cái tủ này. Dây dợ này chắc em nghĩ là nó phải lên đến chục trăm hơn rồi. Nhìn kiểu thiết kế này mà. Nhưng mà chúng ta cứ cải tạo, chúng ta sẽ bị gián điện quá trình làm thôi. Ok thôi, đấu tạm vô và bây giờ ra thử, đang hướng dẫn cho bác chủ và cái test. Chui bác chủ này ấy, thì là bác cái có kinh nghiệm về hàn thì cũng quá là khủng khiếp rồi. Tí mình xem cái mối hàn của bác ấy. Nhưng mà về sử dụng máy thì chắc chắn là em sẽ phải hướng dẫn bác cái rồi. Tại vì ở đây là có một số cái tính năng mà chỉ bọn em sử dụng nhiều, hoặc là anh em là sử dụng nhiều về những con máy của Nhật này, chúng ta sẽ hướng dẫn. Đấy, đấu nguồn, đấu dây dợ qua, rồi chúng ta sẽ có cái nút chỉnh các cái chế độ hàn sung, hàn tích, rồi điểm, rồi hàn kéo liên tục, hàn tự động, hàn tay, rồi hàn nhôm, rồi hàn tùm lum tè le các kiểu. Đấy, nói chung là cái con máy này quá nhiều tính năng rồi. Còn để video một hướng dẫn sử dụng cái con này thì em sẽ làm một cái video sau. Anh em nào mà có con máy inverter và tích 300 LPS của Hitachi như này thì cùng theo dõi kênh nhé. Hãy bấm một nút đăng ký kênh, hôm nào có em sẽ làm một cái video hướng dẫn chi tiết. Và hôm nay tạm thời review cho anh em cái con máy mà khi đi ra cho khách. Quan trọng nhất cái đoạn cuối chúng ta sẽ cùng xem là cái chất lượng mối hàng của nó như nào nhé. Ok, và sau khi mà mình đấu nối xong rồi, bây giờ đến cái công đoạn. Đây công đoạn là mình thử cho nó chạy thôi, không có hàn nhá. Đấy, em kỹ thuật đang là hướng dẫn cái quy trình để hàn thôi. Còn hàn nữa thì phải để anh em thợ đánh giá và nói chính xác về nó thì nó chuẩn hơn bọn em nhé. Tuy nhiên là cái chỗ này thì khỏi phải suy nghĩ về cái máy rồi, tại vì ở đây là cái xưởng này là không phải con đầu tiên nó cấp ở đây, con này là con thứ tư con thứ tư nhá. Đây, con thứ tư cấp ở đây. Đấy. Và con đời này nó cao hơn mấy con về trước. Các cái tin dùng này có hàng xịn là em phải alo cho bác trước, bác có nhu cầu đó bác lấy luôn. Nhiều khi máy các bác đang chạy, bác vẫn cứ đổi nâng cấp máy nhé. Nâng cấp máy. Thời buổi này mà sử dụng mà thay máy, mua máy nâng cấp liên tục như này là cái tình hình phát triển của cái xưởng này rất là tốt luôn. Ok, và bây giờ là đến cái phần chúng ta test này. Chúng ta test thử một vài đường thôi nhé. Thử một vài đường ở đây trên một cái thanh sắt V như thế này. Rồi chúng ta đang thử ở chế độ, nếu anh em là trong nghề ấy, chúng ta sẽ biết ở đây đang chơi hàn gì. Đây chơi hàn sung. Đấy, nhấp nhả đúng không, phát có phát không. Rồi nhìn hóa cả mắt luôn. Rồi cái này thì tí nữa mình đây vào về việc luôn đây anh em. Chúng ta nhìn được một cái đây giống như cái quạt đấy, chưa rõ là cái lồng che quạt ấy, hoặc cái hệ thống thoát hơi giống như cái bình khí, giống như là cái lọc hoặc cái đường dẫn nhiệt gì đấy. Đây là cái công nhân nhá, công nhân đây là thợ hàn kinh nghiệm rất là lâu năm đấy, rất nhiều năm trong nghề rồi, đang hàn đi một đường quyền. Nó hàn ở cái đầu ống cái này em cũng không rõ là cái gì, về thiết bị, những cái thiết bị to quá này, không rõ nó là cái sản phẩm gì đâu, nhưng mà nó yêu cầu rất là khắt khe. Chúng ta nhìn thấy là trong là những cái đường ống, cái này giống như là cái bình đốt cái gì đó, hoặc là lò hơi, hoặc là cái hệ thống mà làm cái gì nó yêu cầu cái khả năng là khít của cái chi tiết. Nhưng quan trọng tí bác chủ bác nghiệm thu cái máy này đó. Ok, chúng ta đang hàn chế độ giống như hàn sung nữa, nhấp nhả đâu. Nhìn như cái đèn pin các bạn, dùng như cái đèn pin bật SOS chạy. Rồi nếu mà bác nào hoặc anh em nào mà xem cái con máy như này mà biết là cái thiết bị chúng ta đang hàn này là cái gì thì comment cho một cái nhé, xem cái sản phẩm đang chạy đây nó là cái gì. Rồi trời trên Bình Dương cái này thì nó cũng là mùa mưa, nhưng mà tuy nhiên nó vẫn nóng. Đấy. Và nó khói nữa nha. Đây là mỗi bác thợ hàn này được trang bị cho một cái quạt riêng.
Chúng ta thấy là chúng ta thổi ra. Đấy. Hàn tốc độ nhá. Đây anh em trong thợ nghề thì chúng ta nhìn thì chúng ta biết rồi. Quá khỏe luôn, 300. Vài hôm nữa nha anh em, còn các bác nữa, vài hôm nữa chúng ta sẽ xem và em sẽ có một cái sản phẩm của máy dầu để so sánh với con máy như này. Máy chạy dầu, Hàn Tích chạy dầu nhá. Ok, và cái video ngày hôm nay ở đây thì em sẽ kết thúc và cái ở đây, và chúng ta sẽ xem là sẽ hẹn lại cho cả anh em ở cái video tới nhá. Xin chào và hẹn gặp lại. Anh em hãy đăng ký kênh để cập nhật những video mới nhất từ kênh của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.